Nhớ năm nào quê mình gian khó, bữa tất niên mong bánh chưng nhiều, bánh chưng xanh gợi nhớ bao điều, chiều 30 quanh nồi bánh đợi, mùi hương thơm ngàn đời thân thuộc, dẫu cả năm một lần ao ước, dù một đời lạc buộc lá xanh, bao mơ ước tròn trong chiếc bánh, nhấn đỗ xanh ngọt bùi chia sẻ, hạt nếp dẻo thấm giọt mồ hôi. Lá rong xanh gói tình đất nước, sợi lặt mềm níu trọn yêu thương. Bánh chưng ơi thân thương biết mấy, gắn kết nhau bên tết sum vầy. Nhớ tổ tiên trong khói nhang bay, và còn đấy mùa xuân đất Việt. Bánh chưng ơi tiếng gọi tha thiết, ngàn năm sau vẫn gọi bánh chưng ơi.